I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found. Chào các bạn, hôm nay tôi sẽ mang đến cho các bạn một cái mẫu máy bay mới nữa ha, máy bay Boomerang. Thì các bạn nào vẫn chưa được thế lưu ý nha. Lưu ý rằng là máy bay phải cấp thật cân đối. Đây các bạn thấy này. Đây là máy bay tôi gấp, các bạn sẽ thấy là rất là cân đối ha. Đây, nếu chưa cân đối thì các bạn phải chỉnh cho nó cân đối trước khi mà bay, thì khi đó các bạn sẽ đặt kết quả như là trong video ha. Và bây giờ ta sẽ thử mẫu mới này nha. Nếu như nó bay vẫn chưa được thì các bạn điều chỉnh độ cong thêm một xíu nữa ha. Điều chỉnh độ cong lên thì nó sẽ bay, nếu mà nó chưa bay vòng về thì nó sẽ bay cho vòng về ha. Và các bạn cũng nhớ điều chỉnh lực ném. Nếu mà ném mạnh không được thì bạn ném nhẹ, thay đổi lực ném ha, và thay đổi cái độ nghiêng. Các bạn có thể thấy vừa rồi là cái máy bay nó bay vòng bay rất là ngắn đúng không? Đây, bay nó ngắn. Trong trường hợp mà vòng bay ngắn như vậy thì các bạn sẽ điều chỉnh cho cái đuôi nó duỗi ra một tí, nó bớt cong, thì khi đó thì vòng bay nó sẽ bay xa hơn. Bây giờ tôi muốn bay xa hơn nữa, tôi sẽ điều chỉnh cho đuôi nó duỗi nhiều hơn nữa, tức là bớt cong ha, nó càng bớt cong. Đây. Chúc bạn chơi thành công nhé. Để biết cách cấp thì các bạn hãy xem đường link phía dưới phần mô tả nhé. That's why I give you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me.